Tứ chánh cần. Bốn điều cần làm của cái người tu sĩ Phật giáo, dầu là xuất gia hay là dầu tại gia cũng vậy, thì 4 điều rất cần thiết mà chúng ta không thể nào bỏ qua được. 4 cái điều này mà chúng ta bỏ qua đi á, thì chúng ta không thành đạo nghiệp được, không thể nào thành đạo nghiệp được. Cho nên 4 điều cần nó cũng rất là quan trọng. Thay vì sư viết ra chi tiết ở trên bảng, nhưng mà sư không có viết chi tiết trên bảng. Ở đây là trực tiếp giảng về cái tứ chánh cần. Như vậy thì tứ chánh cần là gì? Tứ là 4 điều mà người tu sĩ Phật giáo cần phải thực hiện cho kỳ được, để đạt cái quả vị Bồ đề bất diệt. 4 điều chân chính cần làm để dứt hậu quả khổ đau, được an lạc giải thoát, ra khỏi cảnh trầm luân đày đọa. Đó là 4 điều cần. Cái điều thứ nhất á, cần dứt đi những ý nghĩ ác trong tâm, dầu lớn hoặc nhỏ, khi chưa phát sanh ra ngoài thân tướng. Tức là khi mà nói về vấn đề 4 điều cần đây á, là nói về cái ý mình á, phải cần dứt những điều ác, những điều xấu, dầu lớn hay là nhỏ. Bởi vì tâm hàm hu của chúng sinh á, nó thường hay khởi lên những niệm xấu, những niệm ác lắm, thấy không? Cho nên do vậy mà chúng ta phải cần dứt nó. Nếu mà chúng ta không dứt nó đó, thì từ một cái ác nhỏ nó dẫn đến một cái ác lớn. Mà từ một cái ác lớn đó, nó sẽ, chúng ta không kiềm chế trong tâm được, thì nó khởi ra cái hành động là có thể sát sanh, hại mạng, trộm cắp. Tăng ni thì dâm dục, còn cư sĩ tại gia thì tà dâm lung tung. Cho nên đầu tiên khi mà con người nó đi đến cái hành động thể xác á, thì nó ý nghĩ nó khởi trước. Ý nghĩ nó khởi trước. Đầu tiên nó khởi nhỏ thôi. Ví dụ bây giờ tôi nói cái tâm ý con người mà xử lý sao mà họ ham mê sắc dục, thì đầu tiên á, họ cũng không có cái tánh này đâu. Nhưng mà rồi á, nó khởi một ý nhỏ thôi, mình mê thích cái đó, mình mê thích người đó. Nó khởi cái nhỏ là chỉ thích thôi à. Đầu tiên là nghĩ chỉ thích thôi, chứ chưa phải là mê nữa. Nhưng mà nó khởi từ từ, nó nở lớn lên như một cái bông hoa. Mới đầu nó nhỏ, nó còn búp, nó mới lú lên thôi, cái bông hoa mới lú lên nhỏ thôi à. Nhưng từ từ nó nở ra lớn. Thích thì nó đi đến tới vấn đề mà mê luôn. Thích thì tới mê. Mê thì sao nữa? Khi mà nó mê quá thì tức là bị nhiễm rồi, bị nhiễm nặng rồi. Không khác nào ví dụ như cái người mà mới tập hút thuốc, mới thích hút thuốc, cái rồi từ từ thuốc, cái hút thuốc, cái rồi từ từ nó ưa, nó ưa quá thành ra mê. Mê tức là nó nhiễm nặng rồi, nó nhiễm. Thì nó dẫn đi đến vấn đề hành động. Mới thì cái ý thôi, cái ý khởi thôi. Nhưng mà lần hồi nó đến cái chỗ mà mê thích rồi nhiễm luôn. Nhiễm hay tới đừng đó đi đến cái hành động. Mà khi hành động là phải bị quả báo. Hành động nhỏ, ác nhỏ, xấu nhỏ thì quả báo nhỏ. Hành động lớn thì quả báo lớn.
là phải bị khổ lớn đó. Cho nên do vậy mà khi mà mỗi con người chúng ta là những cái người mà tu á, xuất gia, thì khi nó khởi lên một cái ý đầu tiên đó là nó thích, thì mình chặn đứng nó liền, cắt đứt nó luôn đó, nó đứt luôn. Thí dụ như sư đi, hồi xưa mà sư về đây hay hoặc ở nơi những chỗ khác một mình á, những chỗ khác một mình, sư thấy một cái cô nữ mà trẻ tuổi mà lại gần sư á, họ cúng dường mà sư thấy họ mở miệng họ cười miếng chi là sư nạn liền. Cô lại viếng sư, lễ sư, cô phải nghiêm trang, không được cười miếng chi, cô phải đứng nghiêm trang lại cô nói chuyện, chứ không được mà cái kiểu ẹo ẹo hết trơn, nạn liền. Mình thấy họ khởi cái ý rồi đó, tức họ sợ, họ rút lui, họ không dám, họ ra cái chiều đó để cho mình thích họ, chặn đứng tức khắc liền. Thấy không? Cho nên mình thấy đừng để họ đi tới hành động. Mình thấy có một cái ý gian rồi đó, cái ý mà nó không đúng đắn rồi, mình chỉnh liền, là tăng là ni, mình xuất gia. Mà mình thấy một cái cô nữ nào, một cậu nam nào nói chuyện với mình mà chớp chớp mắt, hay mỉm miệng cười, hay có vẻ ẻo ẻo, là cái hành động khiêu gợi đó rồi đó, phải chặn đứng liền. Thí dụ như mấy cô á thì nói mấy ông nam, còn mấy chữ tăng á, thì nói mấy cô nữ. Cô nghiêm trang lại, cô nói chuyện với sư không có được mà éo lả, hoặc giả là không được cười, không được cười miếng chi, không được chớp mắt, mình nản liền. Thì nó có cái ý đó, nó nghe mình nản nó liền, là mình không thích rồi, là nó dừng lại liền, nó dừng cái ý xấu lại liền. Nó dừng ý xấu lại liền, thì mình vẫn kiên định mình tu thôi. Chứ mà nó có cái dạng đó mà mình nó lại mở miệng mình thấy nó như vậy á, là mình có những cái lời mà trớ trêu, nó tưởng đâu mình yêu nó, thì nó càng ngày nó lấn tới, nó đi tới hành động luôn. Nhiều những vị tăng á mà tu á mà không cẩn thận chỗ này nè, thì sẽ bị mấy cô nữ nó phá giới mình, phạm giới rồi mình tu không được. Mà khi phạm giới dâm rồi á, tất như con rắn đứt đầu rồi, không thể nào đắc đạo được, không thể nào đắc đạo được. Cho nên mình thấy một cái giới nữ mà họ có cái vẻ mà lả lơi ra một cái chiều gì đối với mình mà nó cái vẻ bất thường rồi, là mình phải chặn đứng họ liền, để họ không sanh ra một cái hành động sai lầm. Bởi vì họ sanh ra cái hành động sai lầm thì phá giới mình, thì mình cũng mất cái đạo hạnh của mình luôn, như rắn đứt đầu, không giải thoát được. Còn ni cũng vậy. Ni thí dụ bây giờ mình người nữ mình tu, mình quyết chí tu giải thoát, dầu cho ông tăng, dầu cho một thiện nam nào đó mà họ nói chuyện với mình mà có cái dạng nó lả lơi bất thường, mình chỉnh nó liền. Xin lỗi cậu, xin lỗi chú, cậu chú nói chuyện với tôi nghiêm trang một chút, nghiêm trang một chút, chứ không nên có cử chỉ đó. Hoặc giả là cậu chú không nên nói chơi với tôi, vì tôi là người tu, đó là mình là ni cô. Còn nếu mà là người cư sĩ tại gia thì mình cũng chỉnh liền. Quý cậu quý chú á, thì tôi không thích những cái lời nói của chú, của cậu, thì yêu cầu cậu chú đừng nói những lời đó với tôi. Ví dụ như vậy. Mà thường á, có người ta khi không phải mà ta sáp lại mà ta phá giới mình đâu. Đầu tiên người ta phải tỏ ra những cái hình ảnh, những cái cử chỉ bất nhã, mà mình làm thinh, họ tưởng đâu mình thích họ càng lấn tới nữa. Mình phải nói một hai câu rất là cứng, để họ thấy mình không đồng tình rồi, thì họ buông trôi đi. Bên cạnh đó, cái sự tu của tăng ni mình á, tôi nói một cái chuyện mà cô Thảo ở Núi Sập vừa qua cho mấy vị nghe, theo lời cô kể sư.
Lúc mà có ở trên cốc của bà Tư Trầu á, là phía sau lưng cái Tịnh Xá Liên Hoa ở trên đầu vậy á, cô ở mình cỏ à, cô tu. Cái có chú giám đốc ở đâu ở dưới huyện á, nó lên nó cúng dường. Đầu tiên nó lên nó cúng dường, nó làm quen cỡ lần thứ nhất. Lần thứ hai đó là nó lên nó cũng cúng dường nữa. Rồi nó đem cái chuyện, nó kể bản thân nó là nó độc thân, vợ nó chết đó. Cho nên giờ nó ở vậy. Nó ý nó tâm sự, nó đem cái chuyện đó nó nói ra. Thì đầu tiên cô Thảo cô cũng nghe đó. Nhưng mà sau cái nó thả cái dòi nó tới, cái dòi dê nó tới. Nó nói giờ nó sống độc thân rồi, nó cũng muốn lập gia đình, kiếm người nào cũng hiền lành, có đạo đức. Nó bỏ dòi mà. Thì cô Thảo này cổ mới nói cậu ơi, tôi không muốn nghe cái chuyện của cậu nói. Cái này để cổ nói, cậu nói chuyện với người khác, người ngoài đời đi, chứ tôi là người tu, tôi không muốn nghe cậu nói cái này. Thôi cậu lại Phật đi rồi cậu về đi. Thế thì bây giờ nó bỏ dòi thêm nữa, bỏ dòi ra rộng chút xíu. Nói đầu tiên tôi lên đây tôi gặp cô, tôi có một cái cảm tưởng như là dường như tôi có cái duyên nợ với cô như thế nào đó ở tiền kiếp. Thôi giờ cô ra cô lập gia đình với tôi bảo bọc đời sống của cô tới già luôn. Thì cậu cự tuyệt, cậu nói không được, cậu đi về đi, tôi không muốn nghe những lời cậu nói. Bắt đầu nó khóc hù hụ lên, nó khóc hù hụ lên cách mà rất là tha thiết, thấy không? Tôi thương cô, tôi yêu cô, bây giờ cô ra đời đi, cô lập gia đình với tôi 2 năm rồi tôi để cho cô trở lại cô tu. Cậu không được, cậu về đi, tôi không muốn nghe lời của cậu. Cậu đuổi. Thì nó lên từ 2 giờ chiều nó ở đến tới 5 giờ luôn, nó không về. Tôi đuổi nó không về. Rồi cô bỏ cô đi vòng xuống núi một hồi có lên, nó vẫn còn trù hụ ở cục đá ở kế bên cái cốc của cổ á. Đó thì nó khóc lóc, nó thương yêu cổ. Tôi với cô là kiếp trước cũng có duyên nợ, giờ tôi gặp lại cô, tôi rất là thương cô. Thôi cô tu, cô từ bi, thì cô nỡ nào mà cô cự tuyệt với tôi. Nó nói đủ thứ hết. Thì cổ mới nói cậu về đi, bây giờ tối rồi cậu về đi, trong tôi đi kêu công an á. Nhưng mà nó vẫn ngồi lì tới mặt trời gần lặn rồi nó mới xuống núi. Mà nó kể nó làm giám đốc ở đâu ở dưới huyện á, cái công ty gì đó, cũng là có chức phận á. Cái về bữa sau nó lên nữa, buổi chiều bữa sau nó lên nữa, nó cũng khóc lóc rồi nó nói cổ là nó thương yêu cổ này kia nọ vân vân thì vân vân. Nhưng mà cổ cũng cự tuyệt. Cuối cùng nó nói nếu mà cô á không lập gia đình với tôi, giờ tôi tự giận tôi chết tại đây nè, tự giận chết tại đây. Thì cô Thảo này cô mới nói cậu kêu tôi lập gia đình cậu, mà tôi không lập gia đình với cậu mà cậu tự giận nha, cậu cứ chết đi, tôi cũng không cần đâu, cậu cứ tự giận chết đi. Thảo này nó nói mạnh dạn lên. Thì nó mới nói thêm cái gì nữa nè, tôi tự giận tôi chết ha, mà cô á, tôi theo tôi báo cô cũng tu không được đâu, tôi sẽ báo cô, tôi báo cô tới cùng luôn. Thì cô Thảo này cô cũng cứng, được rồi cậu báo tôi tôi tụng kinh, tôi cầu chư thần Kim Cang đập nát cái đầu luôn, chứ cậu đừng nói mà cậu báo tôi. Nó nói cứng rắn
thì thằng này nó cũng khóc ê à hay hà, rồi nó cũng có nói đó. Cuối cùng rồi á, bây giờ cậu không về phải không, bây giờ tôi xuống tôi kêu trưởng ấp lên nè, cái bỏ ra đi, bỏ xuống núi nó kêu, thì lên đây nó đi mất. Từ đó sau nó không có lên nữa, nó không lên nữa. Đó, theo lời cô Thảo, cô kể sự á đó, tiên ở núi Sập nghe rồi đó. Đó, có mấy đứa nghe. Có nhiều khi mình tu nghiệp nó khảo mình, nhiều khi không phải duyên nợ gì hết trơn trụi á, mà do ngủ ấm ma nó thấy mình tu tinh tấn á, nó nhập, nó dựa vô rồi đó, nó giục nó lại để mà phá đạo mình, phá đạo mình. Cho nên những người tu mà yếu mềm quá, mình tưởng nó nói tiền kiếp về duyên nợ, tưởng đâu duyên nợ thiệt, bỏ ra đời luôn. Bỏ ra đời luôn, mất đạo, hư đạo luôn. Cho nên cái vấn đề mà khi mà mình thấy người ta khởi một cái ý dầu nhỏ thôi, nó có cái dạng tình cảm dính líu với mình phải gạt ngang liền. Mà nếu họ cái ý họ lớn hơn nữa, như cái chú đó mà nó khóc, nó đòi tự giận, nó chết đi cho nó chết đi, mình không gì sợ nó chết mà mình bỏ đạo bỏ tu. Nó gạt mình đó, ma ngủ có ma bên ngoài nó phá mình đó, thấy không? Đó là cái thứ nhất mà nói bên ngoài mà đến lâu kéo mình. Bây giờ nói đến trong lòng của mình nghe trong lòng mình nó khởi nghĩ mà thích, khởi nghĩ thích một nữ sắc nào đó, hay là một cái nam nhân nào đó, mình cắt đứt liền. Mày nghĩ bậy rồi nghe mày, tao tu mà sao mà mày nghĩ là bậy với mày, thấy không? Mình mới tự chặn đứng mình luôn đó. Trong khi nó khởi nghĩ như vậy rồi á, thì mình định tâm, mình niệm Phật, mình niệm những câu Nam Mô Di Đà Phật, niệm những câu mà chú án mê ni bắt chồng, án chức lệ chú lệ chứng đề ta bà ha cái gì đó, hay mình niệm số tức quan, là những cái câu này là những cái phương tiện chặn đứng khi lòng tà mình khởi lên. Nói xin lỗi, khi lòng tà mình không khởi, khỏi cần niệm cũng không sao đó, chỉ mình giữ tâm thanh tịnh là mình tu rồi. Tâm hồn mình thanh tịnh an lạc, đó là tu. Tránh ác làm lành đó, là mình tu. Mình có một tâm niệm giúp người đó, là mình tu. Có ý niệm phóng sanh là mình tu. Có ý niệm bố thí là mình tu. Thấy không? Còn cái ý niệm mà nó khởi lên, nó ham muốn những cái về sắc dục, đó là ý tà, ý ma đó. Trong khả tâm mình nó khởi lên rồi đó. Ngủ ấm ma từ bên ngoài nó phóng một dòng điển vô mình, tự nhiên mình không có mê, không có nhiễm, không ưa cô nào, không ưa ông nào hết trơn á, nhưng tự nhiên nó khởi lên ưa thích. Đó là ngủ ấm ma bên ngoài nó phóng cái dòng điện vô mình á, nó khiêu gợi ngủ ấm ma trong lòng mình ứng lên. Rồi có những người á, khi mà ngủ ấm ma trong lòng mình nó ứng lên rồi á, nó duyên theo cái đó, nó chấp trụ nữa đó, rồi nó liên tưởng tới cái chuyện là đến cái sắc dục luôn. Mình phải chặn đứng tức khắc liền. Mà chặn đứng bằng cách niệm Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Chặn đứng bằng cách mình niệm á, án mê ni bất nghi hồng, hoặc án chức lệ chú lệ những đề ta bà ha. Hoặc giả mình niệm bằng cách là niệm số tức quan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niệm qua, niệm lợi, niệm tới, niệm lui, để ngăn chặn cái ý này nè, cái xấu này nè. Cho nên những cái câu này là những cái câu phương tiện để chặn đứng cái ý tà. Chứ những cái câu này không phải niệm đi thành Phật, không phải niệm đi thành Phật đâu. Mà thành Phật á, là mình phải tịnh tâm, đi vào tịnh tâm, đi vào đại định, rồi sau đó song song mình quán xét chuyện quấy, chuyện phải, chuyện hư nên đó, thì mở mang cái trí tuệ, mới đi vào cái ngộ và nhập được cái càng ngày càng sâu rộng, từ quái vị nhập luôn với căn lai bất lai vô sanh duyên giác Bồ Tát về thành Phật. Và khi thành Phật thì cái cảnh giới Phật là cảnh giới gì? Là cảnh Tây Phương Cực Lạc, cái Đức A Di Đà đó. Cảnh giới Phật cũng tức là cái cảnh niết bàn của Đức Thích Ca Như Lai, an trụ trong thanh tịnh tự nhiên như nhiên bất biến đó. Cái cảnh Phật tức là cái cảnh Lô Xá Na của Đức Phật. Lô Xá Na là pháp giới tàn thân,
bất sanh bất diệt. Bất sanh bất diệt nó là như vậy. Cho nên những cái phương tiện đầu này để đi vào cái thế giới quang minh chính đại, chứ mấy cái này là cái phương tiện không phải là niệm Di Đà hoài mà được thành Phật đâu, cũng không phải là ngồi thiền ngồi cứu rũ hoài mà thành Phật đâu, mà cũng không phải á mình niệm chú hoài mà mình thành Phật đâu. Thành Phật là quan trọng đi vào tịnh định và quán xét. Cho nên cái pháp môn của nhà Phật tu á, đầu tiên là mình phải hiểu khổ tứ diệu đế, khổ tập diệt đạo. Hiểu rõ khổ tập diệt đạo rồi phải quán xét tứ niệm xứ, 4 cái xứ sở. Mình phải có quan niệm và phải có chánh niệm đúng đắn như vậy thì trên đường tu mình mới vững. Nghĩa là sau khi mình có khởi ý nghĩ sai lầm là mình đã học tứ niệm xứ, mình biết rồi, cho nên mình chặn đứng trong lòng của mình. Rồi những người ngoài ở bên ngoài á, họ khởi lên những niệm tà đối diện như mình biết rồi, mình chặn đứng họ. Như vậy mình mới viên dung để mà tu, thấy không? Cho nên nó nói tứ chánh cần, điều thứ nhất là cần chặn đứng cái ý nghĩ mình á, trong tâm dầu nhỏ, ý nghĩ xấu, ý nghĩ bậy, ý nghĩ tà, phải chặn đứng. Mà nếu ý nghĩ mình nó khởi lớn hơn thì mình cũng chặn đứng nó lại luôn, đừng để đi đến hành động. Mình không chặn ý nghĩ trong lòng của mình từ nhỏ, không ngăn nó để cho nó nở lớn như bông hoa nó nở lớn rồi thì nó sanh ra cái nhị ở bên trong, nó đi đến hành động luôn. Một cái người thế gian, tại sao một người nam nào đó, một người nam nào đó mà có thể họ làm bậy đối với một người nữ giữa đường? Bởi vì cái ý nghĩ họ đầu tiên á là họ thích cái người đó. Khi thích rồi á, đặc biệt nó không chặn đứng cái thích này, mà nó liên tưởng chuyện này, nó thành nó đam mê rồi thì nó đi tới cái hành động luôn. Cho nên một cậu nam sẽ dĩ có thể ôm một người nữ ở ngoài giữa đường hay chỗ đông người á, là cái ý nghĩ nhỏ trong lòng họ không cần chặn đứng, họ để nó lớn lên, nó đi đến cái hành động bậy như vậy. Còn một người bên ngoài cũng vậy, một người nữ cũng vậy. Khi cái ý mình á đầu tiên nó khởi nhỏ thôi, chỉ thích thôi, thích người đó tài qua thôi, thì nó đi từ từ, nó liên tưởng đến những cái chuyện này nọ nữa, thì nó sanh ra mê nhiễm. Mê nhiễm thì dầu có chồng cũng không sợ nữa, đi tới nó hành động luôn, chấp nhận loạn dâm tà dâm luôn, thấy không? Cho nên cái người đời người đạo cần phải chặn đứng những cái này. Trước nhất là cái người tu xuất gia thì mình phải chặn đứng mình, mà chặn đứng những người xung quanh họ, mình thấy họ có những ý tà là mình phải cắt đứt luôn. Đó. Hướng dẫn họ những cái điều tốt. Đó. Còn họ có nói kiểu nào kiểu như sư cô Thảo đã nói á, thì mình cắt đứt luôn, mạnh dạn lên, không yếu mềm nữa. Nó nói tự giận đây, cho tự giận chết, không sao đâu. Như cũng không sợ quả báo nữa, bởi vì mình đã quyết tu thì nó có gì đâu sợ nữa. Còn nếu trường hợp á là trong gia đình là vợ là chồng với nhau, mà bây giờ mình á muốn tu thì mình phải bàn với nhau, vợ chồng bàn với nhau cho đồng thuận với nhau để mình đi tu cho nó trọn vẹn. Còn nếu mà người chồng người vợ chưa đồng ý thì mình đừng vội, từ từ nhắc nhở khuyên lơn, rồi cái là giảng lần, để khi cái người đối tượng của mình đồng ý mình đi nó mới trọn vẹn. Chứ nếu không thì mình đi nó cũng lâu dài, mà mình vội vàng mình đi như vậy á thì mình sẽ sau cũng bị cái nghiệp. Thí dụ ông thiền sư Miyama mà ông cả ngàn năm nay ông bỏ vợ ông tu, mà vừa rồi xưa làm việc á, ông bỏ vợ ông tu rồi vợ ông thương yêu quá, câu lâu kéo ông về, ông không về. Rồi ổng vô hang ổng tu, bà vợ kêu về ông về, bà chất bổi bà đốt đặng cho ông chạy về. Ông không ra ông ngậu tự thiêu luôn.
cách này cả ngàn năm, cả ngàn năm. Thì bà vợ có chồng khác rồi, cũng có qua nhiều đời rồi. Ngay cái đời này đó thì ổng đi tìm, ổng gặp lại, ổng tìm gặp lại, ổng trả cái nghiệp. Nhưng mà cái nghiệp này không phải bề trên bắt buộc ổng trả, mà ổng tự đi trả. Trả bằng ngày sao? Ông về ông gặp cái bà đó rồi á, ông nhập vô xác ông cứu đời. Thì mỗi lần ông nhập vô xác ông cứu đời á, thì bà đi bằng hai đầu gối chứ không có đi bằng chân được. Hai vợ chồng từ ở ngoài Thanh Hóa dẫn vô đây để gặp với sư, hỏi giờ cái phần này cứu đời á, thì cũng có kết quả. Nhưng mà sao thấy mỗi lần mà ông về á thì ông đi bằng hai đầu gối, mà hỏi ông là ai thì ông không nói. Nhờ vô đây nhờ sư giúp giùm, cho sáng tỏ vụ này, ông này theo sát độ vậy mà tránh hay là tà. Thì vô sư rồi mọi việc nó lộ rõ thôi. Tức là ổng ứng lên, ổng nói ổng là trước kia cách nay trên 1000 năm ổng là thiền sư Myanmar, bỏ gia đình đi tu. Nhưng mà cuối cùng rồi á, bà vợ theo kêu ổng về, không đồng ý ổng tu, đốt lửa, ổng chết trong hang, ổng tự thiêu luôn. Nhưng mà ổng vẫn tu. Bây giờ ổng mới quán xét thấy rõ rằng á, trước kia bả dùng lửa bả đốt tôi ở trong hang mà tôi chết, thì sau này bả phải bị trả một cái quả là người khác đốt bả. Tôi thấy tình hình này thì tôi không nỡ, cho nên tôi về tôi mượn xác bả để mà tôi cứu dân độ thế, hồi hướng cái phước cứu dân độ thế của tôi, cho bả tránh khỏi cái quả sau này bị người khác thiêu bả. Đó. Lý do là như vậy. Thì ông nói với sư nghe như vậy, thì sư nói thôi được rồi, nếu mà thiền sư mà có ý đó cũng tốt. Nhưng mà tôi hỏi rõ, đây là cái bề trên á bắt buộc ngài phải trở lại mượn xác cứu đời để mà trả cái nghiệp cho bả khỏi bị cái nghiệp này, hay là tự nguyện? Hay là tự nguyện? Thì ông nói ông tự nguyện. Rồi tôi hỏi á, trước kia là vợ của ông mà ông bỏ đi tu, là ông không còn thương yêu bả nữa, quyết tâm tu thôi. Bả đã có chồng mấy kiếp rồi, thì bây giờ á ông trở lại ông mượn xác bả, ông cứu đời để hồi hướng cái phước cứu đời của ông á, cho bả khỏi tránh cái quả là đốt ông sau này bị đốt lại. Như vậy thì ông thương bả bằng cách nào? Ông thương bả bằng cách tình yêu chồng vợ trong những tiền kiếp, hay là ông thương vì cứu độ chúng sanh? Thì ông mới nói rằng á, ông thương vì cứu độ chúng sinh, cho nên tôi phải mượn xác bả để tôi cứu độ đời, hồi hướng cho bả. Bởi vì tôi đã tạo cho bả một cái nghiệp, thì bây giờ tôi phải trở lại giúp bả giải cái nghiệp này. Đó, thì đây là tôi nói một cái sự việc á. Cái này có lên mạng rồi. Đó, có lên mạng rồi, nhưng mà sư không có nói rõ cái này. Bây giờ sư nói rõ như vậy. Cho nên ai đó mà có chồng có vợ, đồng chồng đồng vợ để đi tu thì cứ đi. Mà nếu mà không đồng thì cứ tu cư sĩ từ từ, mình cắt lần lần. Cái sợi dây tơ hồng mà ông Tơ bà Nguyệt mà xe xăng quá đó, thì bây giờ mình tháo mở dần dần, lơ lần lần tháo ra luôn. Chứ còn nếu mà còn xăng quá, mình cắt đứt cái nữa. Cắt đứt thì sau này mình phải trả cái nghiệp. Cái này ông thiền sư Myanmar này là tự mình đi trả nghiệp. Tự mình đi trả nghiệp để giúp cho cái bà vợ tiền kiếp khỏi mang cái nợ. Thấy chưa? Cho nên cái này mình phải hiểu. Cho nên á, điều thứ nhất là cần dứt đi những ý nghĩ ác trong tâm của con người, giàu lớn giàu nhỏ, cần đến chấm dứt. Mà mình chấm dứt, kể cả mình chấm dứt những người bên cạnh họ có ý với mình cũng phải ngăn chặn họ. Cái điều thứ hai á, là cần dứt đi những việc làm ác do thân tướng đang hành động, giàu lớn hay nhỏ. Ví dụ những cái hành động ác á, nhỏ như là đập mũi, thấy không? Giết kiến. Đập mũi giết kiến là nhỏ thôi, nhưng mà mình á, cái ý mình mà thích giết á, mình phải chặn đứng lại.
đừng làm. Còn thí dụ như bây giờ ở chùa Tịnh Xá, Tịnh Thất, Niệm Phật Đường mà hoàn cảnh bây giờ có mối có kiến, mình gian giái nó, mình không muốn giết nó, nhưng vì bảo vệ Tam Bảo mình phải đuổi nó đi, phải gian giái cho nó đi, định kỳ hẹn cho nó, hoặc giả là 3 ngày hay là 7 ngày để cho nó đi. Mà giờ chót nó không đi á, thì giờ mấy vị không đi thì buộc lòng tôi phải đuổi, tôi phải quét phải dọn mới đi đó. Thì đương nhiên khi mà mình quét mình dọn nó phải chết rồi, mình đâu có muốn giết nó, nhưng mà vì bảo vệ Tam Bảo thì mình phải làm thôi. Mình làm thì đương nhiên nó phải chết. Như vậy tối tụng kinh cầu siêu cho nó, thì nó chết nó có hận mình đi chăng nữa, nó có thù mình đi chăng nữa, mình cầu siêu cho nó cũng giảm bớt cái thù hận, nó không có báo mình. Chứ còn á mình cố tình mình giết nó, cứ thấy đâu giết đó, mũi cắn đâu đập nó bóp bóp luôn, cái này là mình cố giết, thì sau này nó báo oán mình sinh nó cũng khó lắm, bị mình cố sát mà. Còn vấn đề ngộ sát, vô tình sát thì cái này nó nhẹ hơn. Có thể mình sám hối, mình tụng kinh, mình cầu siêu hồi hướng phước nó, thì nó cũng tha cho mình. Thì cái nghiệp này dễ giải, còn cố sát là khó giải lắm đó. Cho nên khi cái hành động mình nó khởi nghĩ ác thì mình nên bỏ đi. Tôi còn nhớ lúc tôi ở Bến Tre đó, nước mà nó ròng ra, hai bên là dừa, rồi nước nó giữa nước rồi rút ra, rồi mấy cái con mà mùa nọc á, cái mùa nọc cái dài dài có đuôi, nó có chân, nó cà nhảy á, ngồi cắt cớ, ngồi cầm một cục đá chọi chơi thôi, về có con ngã ngửa chết, cái hối hận, không mai mốt đừng cái chơi kiểu này nữa, mình chọi thử thôi mà nhìn nó trúng nó chết, nó ngã ngửa luôn. Tao vô trên điện sám hối cầu siêu cho nó thôi, ta còn không cố ý giết nhà ngư, chọi chơi thôi mà nhà trúng nhà ngư chết, thôi tha cho ta đi, sám hối. Một việc nhỏ mà hành động việc nhỏ vậy cũng không nên làm, đó. Giờ đến cái hành động lớn, tức là đến giết người, hoặc giả là trộm cắp của người đó, vân vân. Giết người, giết chúng sanh, trộm cắp của người, hoặc giả là mình nói láo để mình gạt gẫm người ta để cười vui cười chơi, cái này đừng bao giờ. Cũng như vấn đề rượu cũng vậy đó, bệnh hoạn thì mình được uống thuốc rượu, nhưng mà cầu xin Phật hộ pháp chứng minh đó. Khi mà làm công chuyện nặng nhọc mà nhức mình nhức mẩy mà thuốc rượu uống để cho nó thông máu, cho nó khỏe, được quyền uống. Còn vấn đề mà nhậu say sưa là không nên, đặc biệt là người cư sĩ, nhậu say sưa là không nên. Còn rượu tình rượu nghĩa, đi đám cưới, đám hỏi, lễ lộc gì đó thì nhắm một cái chung không sao. Còn riêng cái người xuất gia thì không nên uống, trừ ra là bệnh hoạn uống thuốc rượu thì được uống, nhưng mà phải xin phép Phật, chứ không được mà nhậu say sưa. Nếu mà nhậu say sưa là phạm luật Phật rồi, thấy không? Phạm luật rồi, không được. Bởi vì khi mà mình đi đến cái hành động là sát sanh, trộm cắp, hoặc giả là dâm dục, hoặc giả là nói láo, hay là cờ bạc, rượu chè say sưa, cái này cái người xuất gia không nên. Mà đặc biệt trong cái giới xuất gia đó thì gồm có 4 đại giới trục xuất. Ai phạm cái này là phải đuổi ra khỏi chùa thôi. Một là sát sanh, giết người, hai là trộm cắp. Nếu mà giết người mà phạm vào cái tội mà có thể tử hình hay là tù chung thân là phải trục xuất. Trộm cắp phạm tội có thể là nhốt tù thì cũng phải trục xuất. Còn phạm cái giới dâm dục thì cái này là dứt khoát phải trục xuất thôi. Cái thứ tư đó là giọng ngữ, chuyện có nói không, chuyện không nói có, thì cái này phải, nếu mà giọng ngữ mà đến một mức độ cố ý là phải trục xuất. Giọng ngữ mà cố ý là phải trục xuất thôi. Thí dụ những cái việc gì
mà mình tu ở chùa mà thầy tổ bắt được, có bằng chứng cụ thể rồi là trục xuất. Nếu không nhận tội, thí dụ nói giọng ngữ nhận tội thì có thể châm chế giảm tội. Nhưng mà nếu ngoan cố mà không nhận tội, mà có người biết rõ ràng, dầu không nhận nhưng phải đem luật Phật ra trục xuất, không chấp nhận cái chùa nữa. Đó, cái này phải nhớ như vậy đó. Thí dụ chẳng hạn mày trong luật Phật của sư đó, vừa qua có xảy ra những cái vụ việc có thể trục xuất đó, nhưng mà thôi, để cho giác ngộ tu, để coi có ăn năn cải hối hay không. Đó là vấn đề, nói đi vấn đề mà cần dứt đi những hành động ác dầu nhỏ, hay là dứt đi những hành động ác lớn, là riêng bản thân của cái người xuất gia, dầu tăng dầu ni cũng phải cố gắng gìn giữ. Còn cư sĩ thì cũng phải thực hành như vậy thôi. Bởi vì người cư sĩ tại gia đó không có gia đình thì mình phải giữ cái sự thanh bạch cuộc đời của mình. Còn nếu có gia đình thì cũng phải giữ cái trong sáng của gia đình mình, mà phải dứt đi những cái việc ác, việc xấu nhỏ bằng hành động, dẫn đến việc lớn. Nó là như vậy. Cái điều thứ ba đó, cần phát triển những ý nghĩ thiện trong tâm, dầu lớn hay nhỏ, khi chưa phát sinh ra ngoài giả tướng. Tức là mỗi con người mình á, trong tâm hồn con người mình á, nó có hai cái điều, hai cái ý phản đối nhau. Đó. Một cái ý này nó sanh ra là nghĩ ác, nhưng mà ngược lại nó cũng có ý nghĩ thiện. Mình nói hai ý chứ sự thật là có một ý à. Một ý nó sanh ra cái này là tư tưởng ác, một ý nó sanh cái này là tư tưởng thiện. Mình đang ngưng dứt cái ác rồi thì bây giờ mình phải cái nghĩ thiện, dầu nhỏ dầu lớn, cần phải phát triển nó. Cần phải phát triển nó. Mình phải phát triển nó để cho cái tâm đức của mình càng ngày càng lớn, càng mạnh. Rồi cái đạo Bồ Đề mình á, như cái hột giống Bồ Đề, nó càng ngày nó càng phát triển, nó lên cây, tàn lá xum xê, không? Tàn lá xum xê. Cái tâm hồn của mình, cái tâm hồn mình mà phát triển được cái từ bi, cái đạo đức đó, nó rộng lớn chừng nào thì làm cái chỗ nương tựa cho các loài chúng sanh. Nếu nói về vấn đề các cái loài mà như loài có cánh á, làm cái chỗ cho các loài có cánh nó đậu, như là chim chóc chẳng hạn. Mà nói cái loài mà không có cánh á, thì để che nắng và che mưa những cái loài không có cánh, chẳng hạn như loài ngừ hay các loài thú cầm chạy dưới đất. Cái tâm đức mình lớn, nó sẽ che chở được cái cõi thượng cầm, mà cũng che chở được hạ thú đó. Cho nên cái tâm thiện nó nhỏ, mình cần phát triển thêm cho lớn. Mà nó lớn được rồi, nó đồng nhất với chư Thánh, La Hán, Duyên Giác, Bồ Tát và Như Lai thì rất có lợi cho chúng sinh, kể cả hai cõi âm dương luôn. Bởi vì con người mà có một cái tâm đức rồi á, mà lớn rồi đó, thì chẳng những cái người trần gian mình rất nhờ. Cụ thể nhất là chim chóc nó có chỗ đậu, mà người và thú vật ở dưới này nó có chỗ đục nắng che mưa. Rồi cái người âm cũng vậy, cái người âm cũng có chỗ nương ở cái cây lớn à. Có người thì ở trên ngọn cây, rồi có người ở dưới đất, thấy chưa? Cho nên nó che chở cả hai cõi âm dương luôn. Hay là năm nay mình nói thẳng là Đức Phật, cái Thích Ca và chư vị Phật là cái tàn cây Bồ Đề bóng mát to lớn để che chở hai cõi âm dương luôn.
là cái chỗ này nè, thấy không? Đó, phát triển những cái dầu nhỏ hay lớn đều phát triển cái tâm thiện của mình. Thí dụ bây giờ cái tâm thiện là có nhiều việc để làm lắm đó, nhiều việc để làm đó. Như vậy thì mình phải, cái điều thứ tư á, là cái điều cuối cùng, mình phải phát triển cái ý thiện bằng hành động, dầu nhỏ hay lớn phải phát triển nó bằng hành động luôn. Có nghĩa là mình có tâm lành tâm thiện, mình muốn giúp người thì phải thực hiện bằng hành động, chứ không phải ngồi nói suông. Có những người đó, họ vì danh vì lợi gì đó, bên ngoài thì họ nói làm việc thiện, bố thí, phóng sanh, giúp đỡ nghèo khó, bệnh hoạn, cúc câu vân vân, nhưng mà họ có một cái ý đồ lợi dụng cái gì đó thì đó chưa phải là thiện đâu, đó chưa phải là thiện. Mà cái ý mưu đồ danh lợi, bên ngoài thì thấy họ cũng bố thí nhưng mà họ cầu danh cầu lợi vân vân, thì cái này chưa hẳn là thiện. Cho nên những người mình biết tu rồi đó, thì cái hành động, cái tâm thiện phải đi đến hành động thiện. Mình thật sự mình giúp đỡ người ta, mình không cầu danh lợi gì hết, thật sự giúp đỡ. Mình không có phương tiện giúp đỡ việc lớn thì phương tiện giúp đỡ việc nhỏ đó. Bằng hành động nhỏ. Thí dụ chẳng hạn như bây giờ mình đi đường, mình thấy cây gai nó nằm giữa đường, mình không đạp, mình thấy mình né rồi mình không đạp, hay là cục đá cũng vậy, thì cái hành động đó rất nhỏ, mình lượm gai, lượm cục đá bỏ vô lề, đó là thiện đó. Cái ý thiện từ nhỏ mà mình không làm sao làm tới việc lớn, thấy không? Nó như vậy. Cho nên cái điều thứ tư này nó cũng quan trọng vô cùng. 4 điều này đều quan trọng hết, nhưng mà cái điều thứ tư này mình phải thực hiện bằng hành động, làm việc thiện. Nhỏ cũng làm, lớn cũng làm. Nhưng mà cái việc làm mình phải tùy thuận trong hoàn cảnh nhân duyên, tùy thuận trong hoàn cảnh nhân duyên. Thí dụ chẳng hạn như bây giờ mình đi đường đi, mình thấy một cái bà già nọ, ông già nọ đi giăng nắng mà đi bộ, mình đi xe, mình thấy tội nghiệp cái gì, đúng không? Thì tâm lành mình khởi thiện lên để mình chở cho người ta đi qua một khoảng đường, thì đó là tâm thiện mình khởi lên rồi. Đi đến hành động là mình phải làm, nhưng mà làm phải coi chừng. Không biết là cái người này đi bộ giăng nắng này, ông già bà già mà thiệt hay giả nha. Coi dừng cái thứ lưu manh, mà cái thứ mà làm tiền, cái thứ ác này nó làm bộ là mình chở nửa đường nó bóp cổ mình, nó hẹn với cái nhóm của nó ở đâu giữa đường á, tới đó nó kêu ngừng, rồi mình vừa ngừng cái tóm trong bụi nó nhảy ra siết cổ mình, lấy xe mình luôn, đi được tiền mình. Cho nên vấn đề làm thiện cũng phải biết. Có thể có những trường hợp mình thấy đó là việc thiện nhưng không dám làm, phải tránh đi. Thấy ông già bà già mà đi giữa đường giăng nắng này kia, trừ trường hợp mình quen biết người đó nha, quen biết người đó mình ngừng thì rước được. Nhưng mà cái người lạ dứt khoát, mà đặc biệt ở thời đại này mình thấy người ta đi đường giăng nắng, cái lòng thiện mình có, thương tội nghiệp đó, nhưng mà cái người lạ thì coi chừng họ giả dạng rồi họ hẹn với đồng bọn họ ở đâu ở khoảng vắng nào đó, mình chạy nghe chở họ, đưa họ tới ngang đó, rồi cái kêu mình ngừng, mình vừa ngừng rồi trong bụi nhảy ra siết cổ mình, lấy xe mình luôn, và có thể nó giết chết mình luôn. Cho nên làm việc thiện, nhưng mà trong cái hoàn cảnh thực tế, người lạ không nên. Mà nếu mình có giúp được á thì phải có nhiều người cùng với mình, chứ một mình đừng làm. Cũng như mình nghèo khổ đi, có nhiều ông ăn xe ôm vừa rồi á, thấy cái người ta kêu chở từ ở thành phố Hồ Chí Minh về tới Bình Dương, thấy tội nghiệp chở đi về Bình Dương lên khoảng vắng rồi cái nó kêu ngừng, siết cổ lấy không ra luôn. Nó ngồi đằng sau nó siết cổ đâu trở tay kịp được, lấy xe luôn, và nó giết người chết luôn. Thấy chưa? Cái đời này có những cái việc thiện mình cũng cần phát triển, nhưng mà phát triển cho đúng chỗ đúng lúc. Đúng chỗ có nghĩa là người quen mình nên làm, còn người lạ không nên. Còn thí dụ như đúng lúc là đi, ví dụ chi khoảng chừng khoảng cây số, mình chở người đó trong chừng một khoảng cây số, dầu người lạ, nhưng mà trong khoảng cây số này nhà cửa nhiều lắm thì có thể giúp được.
còn chỗ vắng không chở, dứt khoát mình khép cái cửa từ bi đó lại đi, cái chỗ đó khép lại đi, chứ mình mở rộng ra là mình chết á. Thứ nhất là cái đời này. Cho nên cái tinh thần á là giúp đỡ cái người khó khăn á. Cái người Việt Nam mình đa số nó rộng mở lắm, nhưng mà quý vị qua nước ngoài rồi, quý vị mà rộng mở cái kiểu mà giúp đỡ cái người mà xung quanh á, coi chừng ra tòa đó. Cũng như có một cái người á, kỳ sư đi qua Mỹ á, cái cô này nè, theo như bản thân cô kể lại với sư á, cô mới rước ba cô qua chơi, qua bên chợ du lịch, thì cổ đi với ba cổ bên lề đường, ngược chiều phía bên kia có cái bà già bà chống gậy lụm cụm, cái bà sụm bà té xuống. Ba cổ bị quen mình đến nay rồi, băng qua bên kia đặng đỡ bà dậy, đỡ bà dậy, bà níu luôn: ông xô tôi té ha. Thưa ra tòa. Mà thưa ra tòa rồi thì cái người con gái á, rước ba qua, cổ lại cô nói là ba tôi bên Việt Nam tôi mới rước qua đây là đi du lịch chơi, ba tôi đi với tôi mà thấy bà này bà sụm tôi cũng thấy nữa, rồi ba tôi ở bên Việt Nam này nó quen rồi, thấy vậy lại đỡ ba tôi, tội nghiệp chạy qua đỡ bà đứng lên, bà níu bà vu khống ba tôi, chứ ba tôi không có xô bả. Thì tòa nói tao không nói với mày, tao không nói với mày, bà ta nói với người này. Thì cuối cùng nó phạt cổ 30.000 đô, phạt 30.000 đô. Đó là bà kể ngay sư á. Cho nên đi ra nước ngoài đừng có làm bắt chước về Việt Nam nha, không họ dịnh một cái là tốn tiền. Tôi nghe cô đó nói tôi hết hồn luôn. Cái kiểu mà đi vào dọc đường mà mình thấy cái người như vậy thì mình đâu có thể nào mình làm đứng yên được. Mình qua mình đỡ họ dịnh mình, họ vu khống là mình thua. Còn mình á muốn thắng á thì mướn luật sư, mà mướn luật sư phải tốn tiền nữa, mà mướn luật sư chưa chắc ăn nữa, thấy không? Cái luật cái xứ người ta vậy đó. Thành thử tôi nghe nói tôi hết hồn luôn. Tôi nói có chứng, có sách bách cái chứng, chứ không phải tôi nói vu khống đâu. Bởi vì cái xứ mình nó khác, xứ người ta nó khác, cái luật xứ mình nó khác, luật xứ người ta nó khác. Cho nên mình không thể nào đem cái luật mình mà nói nơi nước người ta, mà cũng không thể nào đem cái luật của nước người ta đem nói nước mình được. Cho nên á, ông bà mình xưa dạy hay lắm: ăn theo thở, ở theo thầy. Thì ăn theo thở là thở nào như thế nào mình phải hiểu, mình sống nó hòa hợp với cái thở đó. Ở theo thầy là gì? Là ở theo giờ nhất. Giờ này mình ở đây, mình nói chuyện với mình ở đây, mình sử dụng theo cái luật ở đây, cái tình cảm ở đây, cái đạo đức ở đây. Chứ ra nước ngoài nói đạo đức không ai mà nghe đâu. Ra nước ngoài nói luật thôi, mà người ta nghĩ rằng luật là đạo đức đó. Người ta nghĩ là luật là đạo đức, mà thật sự cái luật á mà theo cổ nhân nói á, sử dụng luật pháp một cách cứng khư là mất đạo đức. Thấy không? Sử dụng theo luật cứng khư là mất đạo đức. Còn nếu mà sử dụng theo tình thì mất công bằng. Cho nên cái lý của cổ nhân người Đông Phương này nói rất chuẩn. Con người sống phải có tình và lý. Phải có tình và luật pháp. Chứ nếu mà đem luật pháp không mà xử là không đạo đức, hay muốn nói thẳng đó là vô đạo đức. Thấy không? Còn nếu tình á, đem tình ra mà giải quyết không á, thì mất công bằng, là cũng mất đạo đức luôn. Mất công bằng cũng mất đạo đức. Cho nên là nếu nói ra cái lý trung dung của đạo Phật là phải tình và lý, và phải có tình và có lý. Lý là luật, lý là pháp luật, mà tình là tình cảm của một con người, cuộc sống của con người. Theo người phương Đông mình hay sử dụng về cái tình lý.
đó. Cũng như luật pháp và tình ngừ phải giải quyết sao cho nó dung hòa, nó trung dung. Mà trung dung đó là cái tư tưởng của phương Đông. Tư tưởng của phương Đông nó là như vậy đó. Còn phương Tây thì ta khác. Nhưng mà cũng không hẳn là phương Tây mà nước này giống nước kia đâu. Cũng mỗi nước cũng không khác nhau đâu à. Đó, mỗi nước nó cũng khác nhau hết đó. Cho nên đó, mình á làm từ thiện, cái tâm thiện, thiện nhỏ, cố gắng phát triển thêm cho nó có thiện lớn. Giờ khi thực hiện cái đó phải xem nha, nhằm lúc nào, ở nơi đâu, vào giờ nào, nói như vậy á, để mình tránh khỏi đi vi phạm những cái luật pháp của cái nước này, của nước nọ đó. Chứ không khéo là mình sẽ bị dính mắc, mình sẽ bị dính mắc, thấy không? Đó thì tóm lại á là tứ chánh cần là một điều rất cần thiết cho đời sống của con người tu hành của đạo Phật, mà không riêng là người đạo Phật, rất cần thiết cho đời sống tất cả mọi người trên cuộc đời này. Đạo nào cũng cần thiết hết trơn á, đạo nào cũng cần thiết hết trơn á. Hay kể cả người không đạo cũng vậy. Nếu người không đạo là mình nói theo cái truyền thống của ông bà rồi đó. Mà nói theo truyền thống của ông bà mà đi sâu vào á, vào cuộc sống của nhân sinh á, đó cũng là đạo đó. Đạo gì? Đạo ông bà, đạo đồng ngừ. Đạo đồng ngừ, thấy không? Nhưng mà thường cái đạo đồng ngừ đâu có ngồi giảng như sư. Đây là đạo Phật sư mới giảng. Nhưng mà sư giảng cái đạo Phật mà kể cả giảng theo đạo đồng ngừ luôn. Mà khi nói giảng đạo đồng ngừ thì người có đạo hay là người không đạo, người đạo nào vậy chăng nữa, cái này cũng nên nghe và cũng nên thực hiện hết, thấy không? Thì hôm nay thôi thì 1 tiếng là đúng 1 tiếng đồng hồ rồi. Thôi rồi đến đây thì kết thúc. Cầu nguyện Hộ Ân Tam Bảo, Hộ Pháp Vệ Thiên gia hộ cho tất cả chư tăng ni và Phật tử nam nữ trong nội bộ của Tịnh Xá Liên Hoa nghe những lời sư nhắc nhở thì thôi cố gắng thực hiện cho tốt. Và đồng thời bên cạnh thì cố gắng tránh những điều gì mà trong tâm mình khởi xấu, bỏ đi nha. Cần phát triển cái tâm tốt. Bởi vì tâm mà phát khởi xấu thì sau này phải mang những cái tâm mà phát khởi xấu, nó sẽ đi đến cái hành động xấu thì tội lỗi lắm, đau khổ về sau. Mình đau khổ mà người khác cũng đau khổ về mình. Mà đặc biệt là cha mẹ bên cạnh mình càng đau khổ. Bởi vì mình có cha mẹ, có anh em mình đi tu mà mình làm cái gì sai rồi á thì cha mẹ rất là đau khổ, dòng họ mình cũng đau khổ nữa. Bởi tôi nói vừa qua đó, cái vụ tiền á ở bên Mỹ gửi về sư đây có 270 đô mà ngay thời điểm đổi ra thì chỉ có 2,7 triệu thôi, 2,7 triệu thôi. Nhưng mà cái gia đình của chú Duyên á, bà má chú Duyên gửi cúng dường cho sư. Nhưng mà rồi á, thằng Duyên ở đây con á, đứa con nó đưa lộn. Mà như vậy á, cả một cái khu vực của cái chùa mà thằng Duyên nó đưa lộn, nó dẫn sư xuống xin trở về để mà rồi nó sẽ báo về cho mẹ nó bên Mỹ biết. Bởi vì cả xóm xúm nhau ký tên 40 người, cả một cái xóm chùa nọ ký tên 40 người thưa sư qua xã Ủy ban Bạch Đằng. Trong khi mà sư á, mời tất cả những người đó lại cùng với sư, rồi sư để có thằng Duyên để nó đứng ra nó nói. Nhưng mà thiên hạ có một mực là sư ủy quyền cậy thế, thấy không? Bôi nhọ sư. Lúc đó cả tỉnh Sông Bé và cả tỉnh Đồng Nai, sư là một cái người ủy quyền cậy thế, đọt cái tiền của cái chùa nọ. Nói thật, hết ý luôn. Mà những người thưa sư là những người thọ ơn sư rất nhiều. Có thể rằng sư cứu sống họ luôn đó. Họ chết mà sư cứu sống họ, nhưng mà họ phản bội. Lúc đó tôi nói công khai thẳng với một số người này, tôi nói tôi là cái người xã Bạch Đằng, quê hương cha sanh mẹ đẻ ở đây, chỉ vì á có 270 đô đổi ra có 2,7 triệu mà tôi ủy quyền cái thế tôi đọt nha.
còn có nước tôi cắt cái đầu này tôi quăng sông Đồng Nai, mặt mũi nào tôi ngó dòng họ tôi đây nữa, tôi người bản xứ mà. Nói như vậy mà họ vẫn 1-2 là tôi đọt cái số tiền đó. Quý vị nghĩ sao? Cuộc đời nó có nhiều cái trái ngang lắm, nhiều cái trái ngang vô cùng. Mình á, cả xóm này mình đã cứu họ, nhiều người chết đi sống lại, mà giờ chót họ xúm nhau cái tên thưa mình có 2,7 triệu qua xã. Quý vị thấy đứt ruột không? Đó. Cho nên lúc đó kể giáo hội địa phương này họ cũng nghĩ sư là đọt tiền. Tới chừng thanh minh á, bên kia gửi cái phát về đó, thì họ mới thấy mọi việc nó là như vậy. Nhưng mình giải quyết đây trong phạm vi nhỏ thôi, mình đâu có nói lớn ra. Cả 2 tỉnh, thành ông sư sự này là ủy quyền cậy thế để mà chiếm đoạt cái tiền của má chú Duyên gửi về ủng hộ cái chùa của họ. Bây giờ biết được không? Cho nên thôi thì tăng ni phải nghe chỗ này nghe. Mình tu nhiều, chịu nhiều sự oan ức lắm, nhiều oan ức, nhiều thị phi đó, nhưng mà phải nhẫn nhịn, phải ráng nhẫn nhịn mình tu mới được. Mà chính nhờ sư nhẫn nhịn đó mà sư sống tới bây giờ. Chứ nếu không nhẫn nhịn thì chắc cũng chết mất rồi. Chết 20 lần lên chứ không có 1 lần đâu. Thấy không? Cho nên phải cố nhẫn nhịn. Có những cái người ta vu oan giá họa mình, có những cái mà không thể nói được, mà những người bên ngoài cứ nghĩ mình thì như vậy thôi. Trong khi mà mọi việc là sáng tỏ rồi thì chỉ có khu vực nhỏ biết thôi, chứ bên ngoài người ta đâu có biết. Mình đâu có phát lo nói, đâu có đăng báo mà nói làm chi. Thôi kệ cứ chịu đi. Đó. Nghĩa là mình không, người ta nói mình nhục mà mình không nhục thôi. Cái lời nói không làm cho mình nhục được. Đó. Dầu họ có bao cái danh dự mình đi chăng nữa thì danh dự mình cũng là ảo quyền, chẳng nghĩa địa vậy đó. Con không nên buồn phiền làm gì. Nhưng mà nói cho lúc đó cũng buồn chứ. Cũng buồn chứ. Nói thật với mấy trò đó, sư khóc ngon lành luôn. Cuộc đời tôi tu hồi nhỏ tới bây giờ, tôi chưa hề bị ai vu khống tôi một cách nhục nhã mà tôi là cái người bản xứ. Tôi khóc ngon lành. Tôi khóc đây không phải tôi buồn, tôi tuổi mù, tôi khóc cho tình đời. Tại sao con người sống như vậy? Tại sao vậy? Mà nói không phải đơn giản nha. Cái ông thầy á, ông thầy ở đó, ông chơi ngải, ông mê hoặc cái số người đó trơn. Kể cả ông xúi cho một cái ông đệ tử ruột của tôi mà làm đơn thưa tôi qua xã, đứng đơn, cái người chánh danh đứng đơn, giờ 40 người ký tên vô. Ông ký tên xong rồi cái ông về, ông lên đây ông bạch thật với sư phụ ơi, giờ tình hình vậy á, ông thầy đó ông xúi con trò là làm đơn thưa sư phụ, giờ con thưa rồi, giờ đưa qua xã rồi, giờ con báo với sư phụ biết. Nói Tèn ơi, sao ông nghe lời kỳ cục vậy? Sao lúc đó con không biết làm sao nữa, ông nói đâu con ký tên đó à? Giờ con giật mình, chẳng hay sao con ký tên con thưa thầy kỳ vậy? Thôi được rồi ông, để tôi qua tôi nói chủ tịch mặt trận tổ quốc đưa tôi coi cái đơn ông ghi với bao nhiêu người ký tên, rồi tôi nói mặt trận tổ quốc phô ra cho tôi cái bản đó, tôi mới làm cái bằng chứng đó. Tôi báo về giáo hội, rồi là tôi báo cho Duyên, nó kêu mẹ nó gửi cái phát về. Ai về mẹ nó đã gửi cái phát về rồi, ở dưới Biên Hòa, ở chùa Giác Minh á, mà trên này Duyên nó chưa xuống lấy, nó đem ra nó làm sao vậy? Tới chừng đem về, tới chừng đem ra giáo hội giải quyết thì mấy ông nói thì sao biết không? Nghe nói số tiền nhiều cũng ham. Được rồi không? Ham mà đi quỷ nhục một ông thầy mình đã từng cứu sống gia đình mình chết đi sống lại, giúp đỡ cái chùa mình á, hết hơi luôn. Bây giờ thấy chưa? Khóc đây là khóc tình đời sao thế? Mình thương họ, mình giúp họ hết mình, cái chuyện như vậy mà họ vu khống mình được à? Thiệt tình mà nói. Thôi nói khóc tình đời á, thiệt á, đời nó chua lắm. Sư mà nếu mà nó vu khống như vậy, bữa kỳ sư nói thẳng là tôi là người bản xứ ở đây, cha mẹ anh em dòng họ đều đây, chùa tôi nằm đây luôn,
mà tôi ý quyền kỵ thế vậy, tôi chỉ còn cắt cái đầu này bỏ sau Đồng Nai chứ còn ý mặt mũi nào mà ngó dòng họ nữa, mặt mũi nào mà ngó Phật tử nữa. Tôi nói thẳng như vậy mà họ cũng làm tử. Một hai mà chính cái người mà làm thư ký, chính cái người làm thư ký, cha của người làm thư ký đứng ra mà ghi cái này á, cuối cùng rồi biết sao, bị trả quả liền. Trả quả cách đau đớn. Cái cô làm thư ký, cổ đi theo người ta lên trên bến cát và bị giết chết một cách đau đớn. Sau khi bị giết chết cách đau đớn mà công an Tân Nguyên mình lên trên đó điều tra nữa, điều tra cái thằng giết nó, khiến cho nó đi theo cái thằng đó, nó không có chồng, theo cái thằng gánh hát đó lên bến cát xã Định Hòa. Công an mình đi lên điều tra luôn, bị đi lên đó là mất tích á, mất xe Honda luôn, đeo là mấy chỉ vàng ở trong mình, mất tích hết trơn. Công an lên điều tra thì điều tra ngay cái gia đình cái thằng đó, sau đó thằng đó tự dẫn chết luôn. Đó. Cái hồn nó về, cái hồn cái cô đó đó về báo cho sư Văn trong một giấc mơ. Lúc đó sư Văn ông ở trong rẫy á, trong điểm 3 đó, ông thấy nó về, vì nó cũng là Phật tử của mình, gia đình Phật tử mình hết trơn à. Nó khóc mà sư Văn thấy thân thể nó bèo nhèo hết trơn á, thân thể nó bèo nhèo, nó khóc mà nói lại sư Văn, nói sư ơi, con trò tội lỗi dữ lắm rồi sư. Sư Văn hỏi cô tội gì mà sao, mà lúc đó sư Văn chưa biết nó mất tích. Nói con trò phạm tội lớn lắm, phạm tội lớn lắm, cho nên con trò bị ra đi rồi, chết rồi, không còn sống trần gian này nữa. Sư Văn đâu biết, tới chừng ổng nghe nói vậy, sáng bữa sau ổng về ổng hỏi sư, trò thấy cái cô đó tên đó vậy mà cô nói vậy sao sư? Tôi nói đúng rồi, nó mất tích nay cũng khoảng nửa tháng, mất tích nửa tháng mà nó nói với ông như vậy là phải rồi. Cái là phải sao? Chứ ông hỏi sư, nó ngồi nó làm thư ký, nó ghi biên bản kết tội tôi á, là tôi lấy cái tiền cái chùa đó đó, nó phạm tội lớn là đúng rồi đó, tội vu khống đó. Rồi sau này thì nó đúng ra nó về cái hồn nó, sau này giờ sư Văn về với chùa Phước Huệ tu, nó theo với nó tu với đó. Thấy chưa? Bởi nên vu khống. Còn ba nó sau này cũng chết luôn, mẹ nó chết luôn, giờ chết hết trơn rồi, ba mẹ chết luôn. Hả? Anh chị mà bại liệt hết trơn. Vu khống tôi nặng quá mà, quá nặng, có 2,7 triệu thôi à, mà tôi đâu có lấy. Tại vì cái bà Tứ ở bên Mỹ á, bà gửi về cho thằng Viên, lúc đang làm cái giảng đường mình đang ngồi nè, tôi đang làm còn dở dang, bà về đây, bà với thằng Viên con bà lại đây thăm tôi, thăm tôi rồi mà bà thấy vậy, bà nói thôi để tôi về bển, tôi gửi gì tiền gì ủng hộ sư Đặng sư làm tiếp tục. Lúc đó bị hết tiền ngưng rồi, bà mới gửi về. Mà gửi về cái cô đem đến á, thì cổ đem đến đây giùm, kêu thằng Viên thì để cho thằng Viên nó tự quyền nó gửi đâu nó gửi, biểu thằng Viên gửi ngay cái chùa đó, mà cái chùa đó thân tín với cổ. Cái cô mà kêu thằng Viên á, thì Viên đâu biết gì, nó tưởng đâu là cái người đó nhận thế cho sư. Tức là cái bữa mà thằng Viên nó qua với má nó đó là viếng cái chùa đây, là cái ngày sư cúng Trai Tăng, thì cái ông lão mà đệ tử sư á, là ông lên, ông đang dự, ông cũng phụ sắp xếp ở đây. Rồi cái ông thầy á ở cái chùa đó đó cũng lên cúng ở đây, Viên nó cũng gặp ở đây. Cho nên khi xuống dưới chùa ở Biên Hòa để nhận cái tiền gọi là chùa Giác Minh á, thì cái cô mà dẫn thằng Viên đi á, xuống dưới chùa và nhận tiền á, cổ kêu á thằng Viên nó gửi ngay cái ông thầy này và cái ông già này, thì nó tưởng đâu hai người này lãnh giùm cho sư, nó đưa rồi nó mới về đây nó ghé, nó mới nói sư, nó không phải, nó đó là chùa khác rồi đó. Sau đó nó biết, nó mới nhờ sư dẫn xuống
xin nhận cái số tiền đó lại, và để là nó điện báo cho mẹ nó gửi cái phát về. Đó. Bị cái hầu nó đưa là nó ký tên, nó đưa cho cái ông thầy này, mà không ngờ ông thầy này xài ngải, khuynh đảo cả một cái nhóm Phật tử ở cả cái khu vực đó đồng ký tên thưa sư. Quý vị thấy ngải độc chưa? Mê tâm hết, nói đâu nghe đó à. Cho nên cái này á, để nói cho Phật tử nghe, có những người họ xài ngải họ rất tốt, họ cứu đời không hà, nhưng mà có những người họ dùng ngải mê họ hại người ta. Tới vì sau này nghe ra ông thầy này nè, ổng đã bị một cái vết xấu ở ngoài Long Thành á, ổng làm bậy như vậy á, người ta mới đuổi ổng vô Biên Hòa ổng ở, ổng làm bậy ở chùa Biên Hòa nữa, Biên Hòa mới đuổi ổng, mới về á ngã tư Bình Chẩn, rồi ông thầy ở chùa Bình Chẩn đuổi ổng nữa, ông không cho ở, mới lại ông xin sự mở cái chùa bị không có người ở. Mình thấy tội nghiệp mà cho ở, rồi giờ đây làm bậy ở tại chùa này nữa, rồi bị gia đình người ta thưa lên chính quyền nữa, rồi bây giờ ông lợi dụng cái chỗ này, ông quậy sư đặng ông tránh cái tiếng ông, được rồi không? Đó. Cho nên tôi nói tăng ni và Phật tử tu hành đó, bà con cô bác mình đó, người tu cũng có người tốt mà cũng có người xấu nha không? Người cư sĩ cũng có người xấu mà cũng có người tốt. Cho nên đừng bao giờ quơ đũa cả nắm, đừng bao giờ quơ đũa cả nắm, mình tội lắm nha không? Mà đặc biệt đừng bao giờ vu khống người ta, mang quả báo như cái cô đó, cô vu khống tôi cả gia đình luôn, bây giờ tan nát hết trơn rồi. Bản thân cổ sau đó bị quả báo nặng nề là bị người ta khiến cho cổ đi theo cái thằng cánh hát không có chồng, bị cái cánh hát nó dụ dỗ sao theo nó lên trên Định Hòa, nó giết luôn, nó lấy xe luôn. Thì về báo cho sư văn là kể là con mắc tội nặng, là con phạm thượng, phạm tội lớn lắm. Thì cuối cùng là vậy đó, nó vừa kể qua. Cái đây dạy đạo mà cũng có nhân quả cho nghe biết vậy đó, thấy không? Rồi thôi rồi cố gắng rồi, giữ cho tốt. Đó, khi dứt lời rồi thôi rồi chúc tất cả tăng ni Phật tử nam nữ xa gần thân tâm an lạc, tu hiền tinh tấn, niệm Phật hồi hướng. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đại tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Mô Phật.